Učimo se kmrščina. Tema lekcije: kopalnica. Bồng côn. Straniščna školjka. Cao A bồng côn. Straniščna deska. Cỏ đá bồng côn. Toaletni papir. Cỏ đắp đạ cỏ đá bồng côn. Držalo za toaletni papir. Ang liêng mục. Umivalnik. Cà bao tật. Pipa. Ca chụp. Tuš. Cà bao ca chụp. Glava tuša. Ang ngụt tật. Kat. Bì đề. Bajd. Cành trọ bần tục tật. Kopalniško ogledalo. Tu bần tục tật. Kopalniška omarica. Knơ bần tục tật. Kopalniška polica. Ra con sàng. Držalo za brisače. Tùng po con sàng. Kavelj za brisačo. Veng nân ca chụp. Zavesa za tuš. Cầm ra bần tục tật. Kopalniška preproga. Con sàng. Brisača. Con sàng ngụt tật. Kopalna brisača. Con sàng đài. Brisača za roke. Granat liêng khuôn. Umivalna krpa. Av ngụt tật. Kopalni plašč. Xà bù. Milo. Xà bù liêng đài. Milo za roke. Tập trách xà bù. Dozirnik mila. Chan đạ xà bù. Posodica za milo. Trah đột mình. Zobna ščetka. Thnam đột mình. Zobna pasta. Pro đắp đạ trà. Držalo za zobne ščetke. Peng đạ trà. Lonček za zobno ščetko. Xà bù cọ sọ. Šampon. Krem bần tôn sọ. Balzam. Chel ngụt tật.
Gel za tuširanje. អេប៉ុងងូតទឹក Kopalna goba. ម៉ាស៊ីនសម្ងួតសក់ Sušilnik za lase. ថ្នាំដុសធ្មេញ សាប៊ូកក់សក់ ផ្កាឈូក Želite zavedno ohraniti te besede v spominu? Obiščite flaškarluna.com ter brezplačno vadite ta in na tisoče drugih kompletov. Povezava je v opisu.